Đây là một cái chủ đề mà hầu hết phụ huynh bây giờ là đang bị nhức nhối và đang bị mâu thuẫn rất nhiều. Ngày xưa cái thời mà chúng ta còn bao cấp thì hình như dạy con lại dễ, mà đến bây giờ cái thời không còn bao cấp thì dạy con lại khó. Hình như dư giả một chút mình dạy con lại khó nha. Thì bữa này là bữa đầu, thì mình cũng muốn chia sẻ với các chú bác, các cô chú, các anh chị ở đây cái chủ đề liên quan đến dạy con trưởng thành về nhân cách đạo đức. Mà trong cái hệ thống về nhân cách đạo đức thì chúng ta mới thấy là kinh điển Đức Phật nói rất kỹ. Tức là ở đây những anh chị nào mà có nghiên cứu về cái chữ đạo đức ấy, thì bên Thiên Chúa giáo họ cũng nói, họ gọi là lòng bác ái, họ gọi là thương yêu vô điều kiện. Bên Nho giáo họ cũng nói. Khổng Tử dạy về đạo đức làm người rất nhiều. Nhân lễ nghĩa trí tín Ngài nói rất nhiều. Rồi triết học phương Tây họ đưa cái môn đạo đức họ dạy kiểu gì. Rồi đến thời Việt Nam thì dạy đạo đức kiểu gì. Thời Việt Nam bây giờ cái môn đạo đức được đổi thành một cái tên gọi là môn giáo dục công dân. Vậy thì tất cả những cái nhân cách đạo đức đó, khi mà chúng ta trao truyền lại cho trẻ thì có thực sự nó trưởng thành được không? Hay là mình trao cho trẻ mà nó không trưởng thành, mình cứ trao vậy thôi, rồi cuối cùng nó chẳng nhận được cái gì. Thì mình phải xem lại cái cách chúng ta trao có đúng không, cái cách chúng ta hiểu có đúng không, và cái nền tảng vận hành của nhân cách đạo đức nó có đúng không, đâu là cái cốt lõi của nó. Nếu mà dưới cái góc nhìn của pháp luật thì cái người nào tuân thủ đạo đức, tức là người đó chỉ cần tuân thủ pháp luật chăng? Có đạo đức là tuân thủ pháp luật, không vi phạm pháp luật được gọi là có đạo đức. Có chắc không? Có chắc chắn không? Mà pháp luật thì chúng ta được quyền lách luật không? Vì quy định chưa có đủ thì mình lựa cái khe hở mình lách nó vào. Thế là năm sau pháp luật là phải bổ sung. Nên cái chữ đạo đức ấy, nhân cách đạo đức nó hay lắm. Hay. Thì giới thiệu một chút là hiện giờ là chúng tôi là ở bên hệ thống trường Tuệ Đức này, và ở bên Viện Đào tạo Bách Khoa, ở câu lạc bộ dạy con nên người và cộng đồng sống tử tế. Ở đây là chúng tôi có mấy cái nhóm khác nhau. Những anh chị nào mà biết lần đầu thì tiếp xúc dần. Thì hỏi các anh chị, đặc biệt những anh chị lần đầu gặp tôi này, thì theo các anh chị nhân cách đạo đức là một cái tiến trình cả đời hay chỉ cần một vài khóa học ngắn ngắn là xong? Cái nhân cách đạo đức bên trong mình này, nó là một tiến trình cả đời hay chỉ một hai khóa học ngắn ngắn là xong? Cái nào đúng? Đầu tiên mình phải khoanh vùng được nó. Các anh chị không khoanh vùng được nó là đi miên man luôn. Có không các anh chị? Nhân cách đạo đức là một tiến trình rèn luyện cả đời, hay chỉ cần một hai quyển sách và một vài khóa học là xong? Cái nào đúng? Cả đời. Như vậy nếu chúng ta muốn dạy con của mình về nhân cách đạo đức, nhưng mình chưa chết cơ mà, đời mình chưa hết, mình có phải rèn cho chính mình không? Có. Rồi nếu mình 3 điểm về nhân cách đạo đức, mình có dạy con mình thành 8 điểm về nhân cách đạo đức được không? Bố thì đi nhậu và chửi thề, bắt con sống không chửi thề. Bố bắt con không chửi thề mà bố ngày nào bố cũng chửi thề, được không? Mẹ ra ngoài đời khó khăn trở ngại, mặt mẹ lúc nào cũng nhăn như bị về nhà, khó đắm, hơi tí là cáu bực với cả cái đứa con của mình. Vậy mà chúng ta lại yêu cầu nó sống, nó phải thoải mái, nó phải từ bi với người xung quanh, được không? Đâu có được. Nên chúng ta mới nhìn sâu vô cái vấn đề mà nhân cách đạo đức của đứa con của mình, đâu đó hình bóng của chúng ta. Vậy dạy con có phải là dạy mình không?
Nếu mình hiểu dạy con là ngây thơ, dạy con là một tiến trình dạy mình. Không dạy chính mình không hình thành nhân cách con được. Cái tính làm gương của ba mẹ quan trọng ghê lắm. Vậy là chúng ta đi kiếm tiền suốt ngày, rồi về đến nhà đôi khi lại tiếp tục đi nhậu, thêm một tăng nữa 12 giờ đêm mới về đến nhà. Xong ra chúng ta cho rằng là chúng ta dạy con nên người nổi ông. Rồi bố mẹ ông bà dạy con khác nhau, mỗi người dạy một kiểu. Người thì nuông chiều, người thì nghiêm khắc. Thế là cứ đi ngược nhau, mỗi người một phách. Đứa trẻ chạy theo ai? Theo các anh chị là đứa trẻ nó bám vào người nào chiều nó, hay bám vào người nào nghiêm khắc với nó chiều nó? Ở đây chúng ta là Phật tử. Vậy mình hỏi các anh chị một câu là nuông chiều là nhân, quả là gì? Bảo bọc, nuông chiều những khó khăn trở ngại của con, mẹ bố nhảy vào làm giúp nó, thì quả là gì? Chúng ta gieo cái nhân đó nó xuống thì quả gì nó mọc ra? 10 năm sau cái gì mọc ra? 20 năm sau cái gì mọc ra? Nuông chiều là nhân, bảo bọc là nhân, an toàn là nhân. Quả là gì? Quả có trưởng thành không? Quả là gà công nghiệp hay là gà rừng? Gà công nghiệp. Nên mấy bé nào mà cứ béo béo mũm mĩm trắng trẻo là 90% là gà công nghiệp. Nó an toàn trong vòng tay của mẹ, và mỗi lần có khó khăn mẹ nhảy đến mẹ giúp, mẹ làm hộ. Mẹ Việt Nam anh hùng. Anh hùng ghê lắm. Anh hùng đến mức là con không lớn lên được. Đứa con nó chỉ lớn lên được ở cân nặng thôi, chứ nó không lớn lên được về cái chiều sâu của tâm hồn. Cái bản lĩnh sống, cái năng lực tự lập nó không lớn lên được. Trách nhiệm thuộc về ai? 20 năm đầu trách nhiệm thuộc về ai? Vào ba mẹ. Nên có nhiều bà mẹ nuôi con kỹ lưỡng vô cùng, cái gì cũng dành lại cho con. Rồi đến năm 17, 18, 20 tuổi nó bước ra cuộc đời rồi nó hư. Vì nó là con gà công nghiệp, nó bước ra nó phải hư chứ. Hư rồi nó theo một băng nhóm, rồi nó trộm cắp, rồi nó giết người. Lên đến tòa bà khóc. Bà bảo cả đời tôi có là gây tội ác với ai đâu, mà tại sao ông trời không có mắt? Có đúng ông trời không có mắt không? Hay là ông trời rất có mắt? Bà chẳng hại ai cả, bà chỉ hại có một người là đứa con của bà thôi. 17 năm bảo bọc, 17 năm an toàn, 17 năm làm hộ con, chính là 17 năm giết đứa con của mình mà không biết. Không trao cho nó cái quyền được tự lập, không trao nó cái quyền được trưởng thành, không cho nó cái quyền đứng lên đôi chân của chính nó. Vậy người mẹ này gieo nhân nuông chiều thì gặt quả ích kỷ cá nhân. Gặt quả gì? Lệ thuộc. Đứa trẻ nó lệ thuộc mãi, nó yếu đuối, nó lệ thuộc. Bước ra cuộc đời không còn bóng dáng mẹ nó sẽ lệ thuộc một băng đảng nào đó, một nhóm bạn nào đó. Nhóm bạn đó hư là nó hư luôn. Rồi một ngày nó theo băng đảng đó, nó phạm tội, trộm cắp, đĩ điếm, giết người, thì bà mẹ đến tòa lại than thở: cả đời tôi có hại ai đâu mà bây giờ ông trời không có mắt. Như vậy ở đây chúng ta thương yêu con nhưng có hiểu biết không? Tình thương nó có trí tuệ chưa? Hay tưởng tình thương thiếu trí tuệ? Đạo Phật là đạo của trí tuệ mà, đâu phải mỗi từ bi. Nói đạo Phật là đạo của từ bi là người ta nói có một nửa thôi. Trí tuệ đâu? Nói trí tuệ mới từ bi không cũng là nói hai vế, còn một vế ở giữa quan trọng lắm. Lát nữa mình sẽ đi cả ba vế. Dạy con trưởng thành là một quá trình cả đời này, các anh chị phải lưu ý, cái này quan trọng nha. Đặc biệt là những cái chiều sâu của nhân cách. Chiều sâu của nhân cách. Nuông chiều không dẫn đến con về đâu cả.